Hôm nay Segera đi giúp người thân chuyển nhà. Họ xuất phát từ đồng cỏ ở độ cao lớn, bắt đầu di cư đến độ cao thấp. Sáng nay, Segera đi giày một bên, nói với bọn trẻ, hãy để họ chăm sóc đàn cừu, cũng phải trông chừng nhà. Hôm nay anh ấy sẽ giúp người thân chuyển nhà, lấy cừu và đồ đạc của người thân. Đồng cỏ mùa hè từ độ cao lớn, chuyển đến đồng cỏ mùa đông ở độ cao thấp. Phải đến ngày mai khi anh ấy về. Segera chỉ đùa thôi, để Á Tâm cũng đi theo. Tiểu Á Tâm vội vàng từ chối. Hắn nói hắn không đi được xa như vậy đường núi, tốt nhất là ở nhà mình. Segera đã đóng gói hành lý rồi. Trên đường về nhà người thân, lần này hắn không mang theo dây náp, bởi vì con đường thật sự rất xa. Bây giờ Segera đã mang theo con lừa của mình, đến lối vào của đồng cỏ ở độ cao lớn. Đây là điểm cuối mà xe có thể đến. Những người chăn nuôi đã xây dựng các bậc thang ở đây, tránh lối vào trở nên đặc biệt bùn, trượt ướt, cũng tiện cho đoạn đường cuối cùng xe không đến được, có nhân lực xử lý kết nối. Bây giờ Segera đang dắt lừa, chậm rãi đi vào con đường núi. Càng đi vào trong thì càng hẹp. Đồng cỏ cao từ Yamaguchi đến nhà người thân. Đoạn đường này không ngắn, phải đi qua vài sườn đồi và hẻm núi. Phía trước không đi xa lắm, Segera dẫn con lừa đến một hang động. Ở đây có một bồn rửa làm bằng bê tông. Cái này dành riêng cho gia súc đi đường dài, điểm bù nước đã chuẩn bị. Con lừa và con la mang theo vật nặng đi trên đường núi. Thỉnh thoảng cần dừng lại uống nước. Chậm lại. Có một điểm bù nước khác trong hang bên cạnh. Nước suối trên núi từ khe đá trên đỉnh hang, từng giọt rơi xuống, rõ ràng và lạnh. Đây là điểm nước suối dành riêng cho người uống. Người chăn gia súc mang hành lý đi bộ đường dài, lúc nào cũng có thể dừng lại đây uống nước, bổ sung sức mạnh. Điểm bù nước như thế này, trên con đường này đến đồng cỏ ở độ cao lớn, có mấy nơi, giống như một trạm nhỏ trên đường đi. Bảo vệ người chăn nuôi và gia súc, có thể đến đích suôn sẻ. Segera dắt lừa đi hết đường, đi hơn 2 tiếng. Vào vùng cao hơn. Nhiệt độ ở đây đã rõ ràng là thấp hơn nhiều so với lối vào. Ban ngày cũng vậy. Khi màn đêm buông xuống, nhiệt độ ở đây sẽ giảm mạnh hơn. Chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm rất lớn là tiêu chuẩn của đồng cỏ núi cao. Segera đã đến đích. Những nơi trú ẩn bằng đá này là ngôi nhà tạm thời của những người chăn gia súc. Một số gia đình đã chuyển đi rồi, nhưng người thân của gia đình Segera là người cuối cùng chuyển đi. Segera dắt lừa vào nhà người thân, tiến lên chào từng người một. Họ hôn lên mu bàn tay nhau, hoàn thành nghi thức gặp gỡ mà họ truyền lại từ thế hệ này sang thế hệ khác. Lúc này, hàng xóm cũng tụ tập lại với nhau. Segera cũng đã có mặt như một người thân. Mọi người ngồi xuống uống trà đi, thảo luận về phân công lao động và tuyến đường tiếp theo. Trong năm, tổng cộng đã có nhiều cuộc di cư như vậy. Lần nào cũng là hàng xóm, bạn bè và người thân đến giúp đỡ. Mọi người giúp đỡ lẫn nhau. Mỗi cuộc di cư là một hành động tập thể, là cần thiết cho cuộc sống. Nó cũng là mối liên kết tình cảm giữa các nhóm dân tộc. Bây giờ họ đang tập hợp những con lừa. Họ phụ trách ký gửi lều, nồi và chảo, các mặt hàng sinh hoạt như dự trữ thực phẩm. Sáng mai phải đi sớm. Một gia đình như thế này là đại diện điển hình nhất của cuộc sống du mục. Mùa hè chăn thả trên đồng cỏ mát mẻ ở độ cao lớn.
Mùa đông thì chuyển xuống độ cao thấp, nơi khí hậu ôn hòa cho mùa đông. Trời tối dần, cái lạnh trên núi cũng bắt đầu tăng lên. Họ sử dụng năng lượng mặt trời để cung cấp ánh sáng có điều kiện tốt hơn một chút cho gia đình. Thậm chí còn có một máy phát điện diesel nhỏ. Ngày hôm sau lúc 5 giờ sáng, mặt trời vẫn chưa lên. Cái lạnh bao phủ thung lũng. Trẻ em phải ngồi quanh đống lửa để sưởi ấm. Người lớn đã bắt đầu bận rộn. Đóng gói đồ dùng sinh hoạt, cất lều đi. Nhịp điệu của cuộc di cư đã được thắp sáng. Chờ ánh bình minh đầu tiên lên đến đỉnh núi, họ sẽ bước lên. Hành trình dài đến đồng cỏ độ cao thấp. Bọn trẻ cũng liên tục tham gia, giúp đóng gói hành lý, chuyển hàng. Mọi người đừng nhìn vào ống kính hình như trống rỗng. Thực ra trên sườn đồi này có rất nhiều đồng cỏ nhỏ và lá bên trong của cây bụi. Đối với cừu, đây là một bàn ăn miền núi. Ngoại trừ đàn cừu, gia đình du mục thường còn nuôi một số gia súc nhỏ như gà. Trong khi đó, họ còn nuôi mấy hộp ong nữa. Cỏ hoa dại trên núi rất nhiều hoa. Ong hái hoa để làm mật ong, không chỉ mang lại vị ngọt cho gia đình, nó là một nguồn dự trữ dinh dưỡng và thuốc men. Như thế này, trên núi, cuộc sống của họ gần như tự cung tự cấp. Chỉ một phần như lúa mì, mì gạo lá trà, hàng tiêu dùng hàng ngày như đường và muối, cần phải dựa vào bên ngoài để có được. Một số người chăn nuôi thậm chí còn tự trồng lúa mì. Trên đồng cỏ núi cao như thế này, mùa hè là mùa cỏ nhiều nhất. Nhiệt độ núi mát mẻ, đồng cỏ dày đặc, thích hợp cho chăn cừu. Nhưng bây giờ là tháng 8 rồi, thời tiết ngày càng lạnh hơn. Gió núi vào ban đêm, sự phát triển của đồng cỏ cũng chậm lại. Không lâu nữa, nhiệt độ sẽ giảm mạnh. Chờ mùa đông đến, tuyết phủ kín núi. Đồng cỏ cao này không thích hợp cho gia súc ở lại. Mọi người đã bận rộn một thời gian rồi. Sogra chiên vài quả trứng, ăn một bữa sáng đơn giản để bổ sung sức mạnh. Giữa Sogra và những gia đình này, tất cả đều thuộc cùng một bộ lạc. Lối sống của người du mục quyết định rằng họ hiếm khi di chuyển một mình, mà lấy bộ lạc làm đơn vị cơ bản. Mọi người chăm sóc lẫn nhau. Khi di cư, lực lượng lao động của một gia đình có thể không đủ cho mọi thứ. Nếu không có sự giúp đỡ của người thân trong khu phố, gần như không thể hoàn thành thành công. Sau bữa sáng, mọi người không có chút chậm trễ nào, lập tức lại tiến đến bước quan trọng nhất. Đó là đặt các vật dụng sống lớn nhỏ trên lưng con lừa. Ở đây thật sự rất đặc biệt. Khả năng chịu tải của lưng lừa bị hạn chế. Nếu một bên nặng một bên nhẹ, đi trên con đường núi hiểm trở, dễ dàng để cơ thể lừa nghiêng, thậm chí bị thương. Vì vậy, họ sẽ đặc biệt chú ý đến sự cân bằng trọng lượng của hai bên. Trong cuộc di cư của các gia đình du mục, tất cả các mặt hàng lớn nhỏ, từ nồi và chảo, lăn cuộn vào thực phẩm quần áo, hầu như đều phải dựa vào lừa để vận chuyển. Bạn có thể hỏi, tại sao người dân ở đây không dùng ngựa? Trên thực tế, điều này và nhu cầu môi trường địa phương và thói quen truyền thống. Trước hết, lừa có sức chịu đựng tốt hơn, họ không theo đuổi tốc độ, nhưng có thể ở trên con đường núi dốc, đi vững trên con đường hẹp của dốc đá. Đối với người chăn nuôi, di chuyển không phải là về nhanh, nhưng đặc tính này của lừa ổn định rất phù hợp. Thứ hai, lừa ăn ít hơn, khả năng chống đói khát mạnh mẽ. Đối với người chăn nuôi, lừa là xe tải di động. Cho dù đi bao nhiêu con đường núi, hắn đều có thể nắm giữ tài sản ổn định, kéo đến đồng cỏ mới.
Mặt trời dần dần mọc lên từ ngọn núi xa xa. Ánh sáng bình minh chiếu xuống sườn đồi. Những người chăn gia súc tăng tốc độ hành động trong tay. Đây là cảnh mà những người du mục không thể quen thuộc hơn. Họ lặp đi lặp lại cuộc di cư này hết lần này đến lần khác, tiếp tục nhịp sống của tổ tiên. Cậu bé này đang đặt một con cừu đã cứng, kéo ra khỏi chuồng cừu. Con cừu này là nạn nhân của gió lạnh ban đêm, bị cướp đi mạng sống vì lạnh. Đồng cỏ núi cao khí hậu thay đổi, chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm rất lớn, cho dù có chăm sóc nhiều hơn, cũng không thể tránh khỏi tai nạn như vậy xảy ra. Con lừa này đột nhiên nằm trên mặt đất, sao cũng không chịu đứng dậy, mọi người chỉ có thể đẩy nó lên thật mạnh. Trên lưng con lừa trông không có gì đặc biệt nặng, chỉ là vài cái chăn và vài cái chai rỗng. Nhìn thế nào cũng không giống như gánh nặng có thể đè bẹp nó. Con lừa mặc dù sức mạnh, nhưng tính khí của họ nổi tiếng là cứng đầu. Nếu anh ấy cảm thấy gánh nặng không thoải mái, đồ mang không đúng chỗ, hoặc trái tim chống cự, sẽ trực tiếp nằm xuống không chịu đứng dậy. Trong những thùng nhựa này là mật ong tự làm của họ. Họ giới thiệu rằng đây là mật ong tự nhiên 100%. Bây giờ họ đang tìm một con lừa để vận chuyển những thùng mật ong này, để không trộn lẫn với các đồ lặt vặt khác, bị hư hỏng hoặc bị rò rỉ trên đường đi. Ánh sáng mặt trời chiếu vào thung lũng từng chút một. Hiện tại, những người chăn nuôi về cơ bản đã đóng gói xong rồi. Tất cả tài sản đều bị trói vào lưng lừa. Trước khi khởi hành, họ cũng sẽ làm một việc thiết yếu: dọn dẹp rác thải sinh hoạt. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, thời gian dọn dẹp cuối cùng cũng đến. Đàn cừu bị đuổi ra khỏi chuồng, đi về phía đường núi. Trong khi đó, những con lừa nặng nề cùng nhau gia nhập đội. Tuyến đường di cư này về cơ bản là các tuyến đường di cư theo mùa cố định. Con đường này không phải tự ý mở ra, mà là ông bà của họ, con đường cố định từng thế hệ từng bước đi ra. Gia đình Sogra, mỗi mùa hè năm trước, họ cũng sẽ đến đồng cỏ núi cao này. Nhưng năm nay vì một số lý do, họ không thể chăn thả ở đây nữa. Đội di cư lớn, mở rộng hùng vĩ giữa các thung lũng. Vai, trên lưng lừa đầy đồ đạc. Những người chăn gia súc có thể đi trước để mở đường, hoặc đi theo và chăm sóc gia súc. Đàn cừu thường được rửa trước khi chia thành từng đợt, sẽ không đem cả đàn cừu của bộ lạc, tất cả cùng một lúc bắt kịp đường. Số lượng quá lớn, đơn giản là không đủ nhân lực để chăm sóc, một chút sơ suất sẽ có xác chết đi bộ bị thương hoặc thậm chí bị bỏ lại phía sau. Cừu vừa đi vừa ăn, dừng và đi. Người chăn gia súc cũng phải luôn chú ý đến chuyển động của đàn cừu. Bây giờ có sự di cư của những người chăn gia súc, nó dễ dàng hơn nhiều so với trước đây. Trước đây khi những người chăn gia súc di cư, thường đi bộ vài ngày hoặc thậm chí mười mấy ngày. Hành trình dài, vượt núi. Trên đường đi phải dựng lều nghỉ ngơi. Đàn cừu cũng thường vì đường đi quá dài mà bị mất mát mệt mỏi. Hiện nay, điều kiện giao thông dần được cải thiện. Đường cao tốc dẫn đến một số lối vào trang trại. Một số hàng hóa cũng có thể được vận chuyển trước bằng ô tô. Con đường thực sự cần phải hoàn thành bằng chân và gia súc, rút ngắn rất nhiều. Đối với người chăn nuôi, mặc dù thiên tỷ vẫn vất vả, nhưng ít nhất không còn là loại đó nữa. Tình huống khó khăn của con đường bất tận. Lúc này đội đã đến điểm bù nước này rồi. Những con lừa háo hức uống nước. Đối với người chăn nuôi, lừa là lao động im lặng thực sự. Họ ăn rất ít,
nhưng lại phải mang theo hành lý nặng nhất. Tiếp tục đi. Đội của Thiên Tỷ đã đi được nửa đường rồi. Khoảng cách đến đích chỉ còn khoảng nửa tiếng nữa thôi. Sau khi ra khỏi hẻm núi dốc đứng, cuối cùng họ đã đến lối vào của đồng cỏ núi cao. Địa hình ở đây nhẹ nhàng, tầm nhìn rộng. Nó có thể được sử dụng như một điểm sửa chữa ngắn hạn. Mọi người tháo dỡ gánh nặng cho lũ lừa. Hít thở đi, đàn cừu vẫn còn ở phía sau. Từ từ lái xe bằng tay. Sẽ mất chút thời gian để đến đây. Vì vậy, trong khi khoảng trống này, những người chăn gia súc nghỉ ngơi tại chỗ, chờ sau khi cừu hợp lại mới tiếp tục vận chuyển. Hiện tại nhân lực không còn nữa, hồi hộp như lúc mới lên đường. Sogra chào tạm biệt người thân, trở về nhà. Sogra lần này còn mang một ít nước về. Gần đây, gia đình đang phải đối mặt với vấn đề thiếu nước nghiêm trọng, cũng coi như là giải quyết vấn đề cấp bách. Sogra đã có một ngày mệt mỏi, nhưng nhìn thấy những đứa trẻ, tất cả sự vất vả và mệt mỏi của anh ấy đều bị pha loãng. Ông ta lấy nước cho bọn trẻ uống. Cuộc sống du mục không bao giờ dễ dàng. Di cư thiếu nước. Mỗi bước làm việc đều nặng nề và khó khăn. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay hãy like, subscribe kênh để mình có động lực ra thêm nhiều video hơn nữa nhé.